Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 146, sau khi đi tới mỏ khoáng, Thạch Hạo đã ngay lập tức huyết tẩy toàn bộ người của thiên nhân tộc ở tại nơi đây. Thời gian qua đi, ở tại Thư viện Tiên Thiên đã hội tụ rất nhiều anh tài đến đây tụ họp. Lúc này, tất cả đang cùng nhau trò chuyện về đại chiến 3.000 châu sắp tới. Thế nhưng, đang trong lúc mọi người đàm đạo, bất chợt ánh mắt Thanh Y nhìn về phía Vân Hy. Sau đó, nàng nhỏ giọng nói: "Bên ngoài đang bàn tán về Hoang, ta nghe nói hắn từng liều mạng với chiến tộc bảo vệ muội suốt mấy ngàn dặm có đúng không?" Nghe vậy, cái tên Vũ Luân sắc mặt trở nên khó coi, còn U Vũ, hắn đã liền đứng lên nói thay. Sau đó, cầm chén rượu trên tay, hắn liền mời tất cả mọi người. Tuy nhiên, sau khi cái tên Hoang xuất hiện, nó liền làm chủ đề cho mọi người bàn tán. Tất cả mọi người đều cho rằng đây là nhân vật cực kỳ ngang tàng. Còn đám thiên tài của thiên nhân tộc, sau khi nghe chuyện người trong tộc bị cái tên Hoang bắt nạt, bọn họ cũng rất tức giận. Bởi vậy, ngay lập tức cáo từ mọi người, cái tên Vũ Luân đã liền cưỡi trên mình một con chiến mã cùng người của thiên nhân tộc đi tới đạo tràng Chí Tôn. Rất nhanh, sau khi Vũ Luân tới, ở tại phế tích đổ nát, dị tượng rất nhanh đã xuất hiện. Nhìn cảnh tượng đó, Thạch Hạo vẫn lẳng lặng đứng tại chỗ. Còn Vũ Luân cưỡi trên lưng giao thú, hắn ta tỏ vẻ oai phong vô cùng. Xung quanh, những tia điện không ngừng phóng ra, sát ý liền hướng về phía Thạch Hạo. Ở phía dưới, thêm một tên của thiên nhân tộc cũng xuất hiện, hắn ta lẳng lặng nhìn về phía Thạch Hạo. Còn trên trời cao, cái tên Vũ Luân thanh âm bất chợt vang lên nói: "Ngươi là cái tên cuồng đồ, dám sỉ nhục thiên nhân tộc ta sao? Hôm nay, ngựa chiến của ta sẽ đạp nát ngọn núi này, sau đó lấy mạng ngươi." Nghe vậy, Thạch Hạo không thèm trả lời, anh ấy vẫn đứng im tại chỗ. Thấy thế, tên kia lại quát lớn: "Ta đang nói chuyện với ngươi, không nghe sao?" Nghe vậy, Thạch Hạo dửng dưng đáp: "Muốn khiêu chiến ta thì tới đây." "Ngươi cũng xứng đáng để ta khiêu chiến ư? Ta tới đây là để lấy mạng ngươi." Dứt lời, Vũ Luân hét lớn, trên người hắn ta, lôi điện lập tức tỏa sáng. Phía dưới, lấy Thạch Hạo làm trung tâm, một luồng ánh sáng tỏa ra uy áp cũng ngay lập tức bùng cháy, khiến kinh khí vang dội nơi này. Ngay sau đó, hai người đã liền lao về phía đối phương mà chiến. Giữa không trung, quyền cước giữa hai người cũng liên tục va chạm. Mỗi lần đánh vào, kinh khí lại nổ vang, nơi đây như rung động. Tốc độ của cả hai là cực nhanh, chỉ trong phút chốc, hai người đã va chạm hàng trăm lần. Và rốt cuộc, sau một hồi đọ quyền, hai người cũng tách ra, lấy thân thể Vũ Luân làm trung tâm, một hư ảnh con dao long xuất hiện. Sau đó, cầm trên tay một thanh chiến kích, ánh sáng nhất thời tỏa ra, hắn ta liền chỉ thẳng nó về phía Thạch Hạo. Nương theo mũi kích, con dao long kia liền hướng về phía Thạch Hạo lao tới. Thấy vậy, Thạch Hạo trên tay liền xuất hiện một thanh chiến mâu vàng rực. Cầm nó, Thạch Hạo liền xoay một vòng, thân hình khẽ động, anh ấy liền cầm chiến mâu phóng thẳng về phía con dao long. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ chấn động lan ra, chiến mâu liền xuyên qua người con dao long, khiến nó tan vỡ. Chưa hết, khi chiến kích đánh vào cây mâu vàng rực, chỉ trong nháy mắt đã bị phá tan. Cũng vì vậy, thân thể tên kia liền bị bắn ngược về phía sau. Thấy tên kia đã không còn sức kháng cự, Thạch Hạo quyết đoán, một luồng ánh sáng trên tay cũng liền phóng thẳng tới người tên kia. Bị trúng một đòn này, Vũ Luân không thể làm gì, hắn ta cứ thế nhìn luồng ánh sáng kia xuyên qua cơ thể mình và bỏ mạng. Nhìn thân hình tên kia tan biến giữa không trung, sau đó rơi ra bảo vật, Thạch Hạo cũng liền thu lấy nó và cất đi. Rất nhanh, chuyện Hoang lại một lần nữa lấy mạng người thiên nhân tộc đã làm tất cả đám thiên tài của tộc này sôi máu. Còn Vân Hy, nàng cảm thấy bất an vô cùng, thế nhưng Thanh Y lại khác, bởi vì nàng biết cái tên này mạnh mẽ cỡ nào. Trở lại với cảnh tượng ở tại phế tích, sau khi Vũ Luân bỏ mạng, rất nhanh đã xuất hiện thêm một tên nữa xuất hiện. Sau đó, từ trên trời cao, mây đêm bất chợt ùn ùn kéo tới, một tòa cung điện màu cổ kính đã liền phóng xuống, tỏa ra uy áp ép về phía Thạch Hạo. Thế nhưng, Thạch Hạo lúc này lại vô cùng lạnh lùng, chỉ trong nháy mắt, một luồng thần quang đã liền phóng ra và xuyên thủng tòa cung điện kia. Sau đó, chiến mâu trong tay anh ấy liền phóng về phía trước, xuyên qua thân thể đối thủ của mình. Cứ như thế, lại một tên nữa bỏ mạng. Ở tại học viện Tiên Thiên, cái tên U Vũ biết được chuyện này cũng tức giận vô cùng, hắn ta muốn cùng Thạch Hạo quyết chiến một trận. Ngay lập tức, tin tức này đã liền truyền ra khắp nơi khiến mọi người hiếu kỳ. Từ Thư viện Tiên Tiên tới đạo tràng Chí Tôn, dọc theo con đường này, tất cả đều nhanh chóng chạy đi, có người ngự không, có người điều khiển chiến xa, còn có người dùng thuyền lớn vượt trên trời cao để tới đây xem chiến. Còn ở tại phế tích, ngay khi U Vũ xuất hiện, trên trời cao nơi Thạch Hạo đang đứng đã liền phát sinh dị tượng, mây đen bao phủ nơi này. Ở gần đó, trên kính cuộc chiến sắp diễn ra, bàn tay Tề Đạo Lâm khẽ kết ấn, pháp trận tỏa ra, toàn bộ nơi đây liền nổi lên những tòa kiến trúc đồ sộ. Đến đây thì hết tập 147 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.